Xin chào các bạn. Chúng ta sẽ cùng đi xem và chọn lựa những cặp đôi hát ly hay nhất ở công viên Hoàng Văn Thụ ngày 2 tháng 9 nhé. Xin mời các bạn đi cùng sinh và cùng nghe họ hát nhé. Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nữ po nam ca nữ lia mai ca nữ. Mẹ ở chỗ ngã tư ở về đằng mình ấy. Bên dưới này. Sang bên này rồi mà. Bên đường mẹ về mình ấy. Hả? Ở chỗ cái chỗ nào nhỉ? Bên ngã tư về đường mình ấy, bên đầu cầu ở về đường mình ấy. Ờ, ở bên đầu cầu ở bên về đường mình ấy. Từ xiến đây. Ở dưới vòng xiến đây. Lên bên tay phải. Xuống bên tay phải. Ờ, mẹ ở dưới này mà, đã về đâu. Tí đã. Tí nữa đã. Sớm. Chơi đi. Yeah.
ca sĩ ba tu la nai ư bồ đà na pet ki tu bồ đà le a tu mi tư Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Video này sẽ tạm dừng tại đây. Chúng ta sẽ cùng nghe các anh chị hát tiếp ở video lần sau. Xin tạm biệt các bạn.